Ok. Đây là khung cảnh vòng vòng nhà mình nè mọi người. Đẹp không? Đường nước đá. Cây này nhà của Thủy. Còn bên đây này bên hông nhà mình. Ok, bây giờ mình chạy vòng vòng cái làng của mình để đi tới chỗ mình định công nha cả nhà. Đây là con đường dẫn tới nhà của Diễm với Phúc. Từ nhà mình mà tới nhà Diễm Phúc là 2 cây số nè. Sắp tới đây phía bên trái cái nhà màu cam là trường tiểu học của bé Chi với lại Quân. Trường này cách nhà Phúc với Diễm chừng 500 m. Cả nhà thấy dây điện không mà tuyết nó đóng nè. Nó đóng rồi cái nó nặng quá đứt dây điện. Chợ Việt Nam này, tên Kim Phát. Rồi đây là chỗ mình đi định công này nha cả nhà. 400.000 công chức của tỉnh Quebec định công. Còn mình thì mình làm về ngành y cho nên là một cái dịch vụ thiết yếu, cho nên một ngày mình được định công có 4 tiếng thôi, phải đi làm 3 tiếng.